Nhiều người nhìn một bộ tủ hoàn thiện và nghĩ chắc làm cũng nhanh thôi, nhưng ít ai thấy được những gì diễn ra phía sau cánh cửa xưởng này. Một tấm ván khi nhập về chỉ là một tấm ván. Để trở thành một sản phẩm hoàn chỉnh, nó phải đi qua rất nhiều công đoạn: đo đạc, thiết kế, bóc tách, cắt CNC, dán cạnh, khoan liên kết, lắp ráp, kiểm tra. Và đôi khi, chỉ vì một chi tiết chưa thật sự hoàn hảo, anh em sẵn sàng làm lại từ đầu. Không phải vì khó tính, mà vì tự mình hiểu rằng khi sản phẩm được đưa đến nhà khách hàng, đó không còn là một tấm ván nữa. Nó sẽ là chiếc tủ nơi gia đình cất giữ những món đồ quan trọng, là căn bếp nơi cả nhà quây quần mỗi ngày, là căn phòng nơi con cái lớn lên. Vì vậy, mỗi sản phẩm đi ra từ xưởng Linear Decor đều mang theo một trách nhiệm. Làm sao để khi khách hàng nhìn thấy thành phẩm, họ cảm thấy quyết định của mình là đúng. Có thể khách không nhìn thấy toàn bộ quá trình này, nhưng tụi mình tin rằng chất lượng cuối cùng sẽ thay lời tất cả.